Hello anh em, chào mừng anh em đến với kênh Quang Cảnh. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn giới thiệu cho anh em cách vận hành robot Panasonic nha. Đây là dòng robot Panasonic dạng tư. Đây, bảng điều khiển khi mình mở lên nó sẽ màn hình nó sẽ hiển thị như thế này. Đó, đây là dòng robot. Đây tay robot Panasonic dạng tư. Đây là tủ điều khiển. Tủ này phần tủ thì ở giữa, phần dưới cùng là phần máy hàng. Đó, trên cùng là phần kết nối trục ngòi, hai bộ trục xoay của mình đây đang kết nối hai bộ trục xoay. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em về cách hướng dẫn vận hành robot và điều khiển hai bộ trục xoay, rồi lập trình hàng test thử cho anh em xem đường thẳng, đường zigzag, đường tròn cho anh em mình xem và làm theo cho anh em nào mới bắt đầu vận hành robot. Ok rồi, đầu tiên thì mình muốn điều khiển được robot thì chúng ta sẽ mở, có số la mã bên này giới thiệu sơ về cái bảng điều khiển, gồm có nút đỏ là nút in-stop, nút bên cạnh đây là nút on servo này, nút này nút home này start. Thì khi anh em vào chạy chế độ auto thì nó sẽ hiển thị lên cho anh em mình nhấn vào nút đó. Rồi bên 4 số la mã này thì tương ứng với bên cạnh đây hiển thị trong LCD đây thì mình xem tương ứng rồi 5 phím F này thì nó cũng tương ứng lên trên. Phím nào mà nó ẩn này thì nó chưa hiển thị, khi anh em vào chương trình thì nó sẽ hiển thị lên. Đó, tương ứng này là chìa khóa bật chế độ tích và chế độ auto. Ok rồi, giờ mình bắt đầu điều khiển robot cho anh em xem nha. Muốn điều khiển được robot thì mình sẽ mở cái phần robot lên này, cái nút hình robot này nó chưa có dấu chấm thì anh em sẽ nhấn nút tương ứng nè, nó sẽ hiển thị các trục của robot lên. Đó, robot thì gồm có 6 trục RT, UA, FA, 3 trục này. Mình có phím ở sau đây, mình sẽ đá sau đây nó sẽ chuyển đổi trục. Đó, 3 trục còn lại. Rồi, ok. Anh em muốn điều khiển thì đầu tiên mình sẽ tích hợp on servo, rồi nút servo này nè là nó sẽ nhấp nháy thì anh em sẽ on lên, nhấn vào đó là nó sáng lên là đã on được servo. Rồi robot đang báo lỗi G4. Ok, anh em chờ mình xử lý khắc phục lỗi này rồi mình sẽ quay tiếp tục nha. Rồi mình đặt lại thông số hàng nó bị nhầm xíu nên nó báo lỗi thì ok. Giờ thì mình bắt đầu tiếp tục. Đây thì giờ bắt đầu điều khiển loại on servo lên thì chúng ta điều khiển từng trục số 1. Đó, robot đang di chuyển. Số 2 UA, số 3 ok, rồi 4 5 6 tương tự. Rồi tiếp theo thì có hai trục ngòi, hai bằng xoay này là hai trục ngòi G4 G4 và G5. Đó thì mình điều khiển vẫn giống tương tự như điều khiển motor trục của robot thôi. Anh em vẫn cứ giữ trục số 4 rồi xoay G4. Đó, trục xoay nó đang xoay đó. Đó, anh em xem trục xoay nó xoay đó. Ok ha, đó là trục xoay số 4. Rồi G5, G4, G5 thì mặc định mình cài thôi, mình cài 1 2 gì cũng được. Đó, G5 đang xoay. Trục xoay số 2, hai bằng xoay. Tổng là 6 trục của robot và hai trục bằng xoay này là 8 trục. Ok rồi, giờ mình sẽ bắt đầu vào cách tạo chương trình và mình dạy chương trình điểm hàng, hướng dẫn cho anh em cách hàng đường thẳng, đường tròn, đường zigzag thì nhanh gọn, tóm tắt trong một video anh em mình xem sẽ dễ hiểu hơn. Tóm tắt tất cả các cách vận hành robot Panasonic luôn. Ok rồi, bắt đầu vào tạo chương trình thì anh em sẽ vào chữ R, nó có biểu tượng hình chữ R trên thanh công cụ ở trên đó. Nhấn chuột vào, lăn xuống chữ New, mình chọn vào New. Rồi đặt tên chương trình, mình chỉ cần đặt vào phần file name. Đó, BS là xóa, mình chọn BS, mình sẽ xóa tất cả điểm này, mình sẽ lưu tên tùy thích của mình.
Đó, có các chữ in hoa số hoặc là dấu ký tự. Rồi mình sẽ viết in hoa, mình sẽ lưu tên H đây. Đó, mình lưu nhanh gọn cho đỡ mất thời gian. Ok, enter. Rồi mình cứ enter là chọn ok này, nút enter này, cancel này là chuyển trang này, cancel này, ba nút bên tay phải lúc nãy mình quên giới thiệu. Rồi xong, đã tạo xong chương trình. Mình đứng xa đây cho anh em thấy. Rồi tạo chương trình xong thì giờ mình tiến hành sẽ lưu điểm. Lưu điểm thì mình lưu ngay vị trí nó đang đứng đây, thì mình sẽ lưu một điểm, điểm đầu tiên. Tất cả các điểm thì mình cứ lưu điểm đầu tiên, thì kết thúc đường hàng mình sẽ quay về vị trí đó, thì robot mình sẽ ở đúng vị trí hàng xong nó sẽ quay về vị trí cũ. Rồi ok, anh em sẽ nhấn enter. Enter thì nó sẽ lưu. Khi nhấn enter thì nó hiển thị lên cái bảng add này. Bảng add này để anh em chọn thông số cài đặt về quá trình lưu điểm hàng của mình. Thì mình muốn chọn lưu hàng đường thẳng này, mu B là hàng trên đi đường di chuyển trên không, mu L là di chuyển đường thẳng này, mu C là di chuyển đường tròn này. Đó. Rồi LW là hàng zig zag. Xíu nữa mình sẽ thử từng cái. CW là tròn zig zag. Rồi quay đây là các hai điểm biên độ của hàng zig zag. Ok, thì bắt đầu mình điểm trên không thì mình lưu mu B thôi. Rồi mình lưu ACOS không hàng, queo là có hàng. Rồi điểm số 1, tốc độ thì 10, thì tốc độ thì mình sẽ chỉnh sau, xíu nữa mình sẽ chỉnh tốc độ tổng thể hết cả dòng hàng thì nó sẽ nhanh hơn. Thì giờ mình cứ mặc định để mình di chuyển cho nhanh. Rồi enter. Đó, điểm số 1 mu B. Rồi tốc độ 10. Ok, tiếp theo mình sẽ lưu điểm xuống tới vị trí hàng. Rồi quên chỉ cho anh em thêm cách chuyển sang tọa độ XYZ, thì mình di chuyển thì không thể nào di chuyển một trục được. Một trục thì nó sẽ không mình không di chuyển gấp súng theo ý muốn mình được, thì anh em phải chuyển sang chế độ tọa độ XYZ này, hệ tọa độ không gian 3 chiều XYZ này. Thì anh em giữ nút sau này, giữ nút sau, thấy bên này nó hiện dấu tròn hai dấu mũi tên, chọn vào đó, mình nhấn số 1 thì nó sẽ chuyển thành hệ tọa độ 30 XYZ. Đó, XYZ này, đá sau là xoay góc súng, tọa độ súng của mình. Rồi ok ha. Rồi bắt đầu mình sẽ di chuyển xuống, mình sẽ hướng dẫn cho anh em trước hàng đường thẳng nha. Mình sẽ di chuyển xuống vị trí điểm hàng, điểm thứ hai. Điểm thứ hai thì hàng đường thẳng thì trong một chương trình thì một đường hàng thì luôn luôn có hai điểm, điểm đầu đường hàng và cuối đường hàng. Đầu đường hàng thì mình lưu có hàng là queo, mở queo lên, còn kết thúc đường hàng là chọn A kết là không hàng. Thì anh em lưu điểm đầu tiên rồi mình xuống gần tới vị trí hàng mình lưu điểm nữa, rồi mình sẽ bắt đầu xuống hàng sau. Ok, vị trí đây mình sẽ lưu điểm B2, vẫn là mu B. Ok, rồi bắt đầu xuống vị trí điểm hàng này. Vị trí điểm hàng bắt đầu hàng thì mình sẽ lưu mu L, mình sẽ không lưu mu B nữa. Lưu mu L. Đây, xác cho anh em xem. Mu L nha, chọn mu L. Rồi chọn queo. Queo là có hàng là bắt đầu mới dòng hàng cho robot nó hiểu, nó kích mấy hàng bắt đầu hàng. Enter. Đó, đường hàng thì đường hàng mình nó sẽ có châu chấm đỏ. Đó, nó có ARC là dòng điện volt, thông số xíu mình chỉnh sau. Còn anh em nào muốn biết mình cách chỉnh thông số cài đặt mấy hàng như thế nào thì mình đã có video hướng dẫn sẵn rồi, anh em vào trang top 20 video hướng dẫn về robot Panasonic thì anh em xem. Rồi ok, giờ thì mình làm cũng nhiều rồi, nhưng mà mình làm thêm video chỉ tổng thể cho anh em. Rồi đường hàng, kết thúc đường hàng, anh em vẫn lưu mu L nha, vẫn lưu mu L và chọn ACOS. ACOS là không hàng anh em vẫn chọn ACOS. Enter. Rồi dỡ đường hàng, dỡ đường lên, dỡ lên lưu điểm. Ok,
Rồi bắt đầu anh em mình chỉnh dòng điện. Thì muốn chỉnh dòng điện thì mình tắt phần robot lên, tắt phần robot đi thì mình nhấn chuột qua thì nó sẽ hiện lên cái thông số này, ampere này, volt này, speed là tốc độ đó, tốc độ di chuyển của đường hàng của mình. Rồi mình sẽ cho đường hàng 120, 6.5, cho 0.3 đi cho đường hàng nó lớn anh em xem nha. Rồi ok, thì nó cũng đơn giản để mình tiến hành mình hàng. Rồi để mình mở khí lên nha, mình đang sử dụng khí trộn nha anh em, thì nó có thể hàng được khí trộn và khí CO2 đây. Rồi mình chỉ xong, sau khi tạo xong chương trình thì mình chỉ cần chuyển qua auto, xong rồi mình on shuffle này, giờ mới có tác dụng ba nút này, on shuffle này, sáng hai đèn, xong rồi mình sẽ nhấn nút này start này home này, start chạy này, dần home này đó, hold á. Ok rồi bắt đầu xuống hàng đường thẳng cho anh em xem nha. Đó, robot hàng đường thẳng. Ok, đây anh em xem hàng đường thẳng này, đường hàng khá đẹp đó. Này dòng robot chuyên về hàng nên đường hàng và các option chỉnh nó rất là đẹp, rất là chất lượng. Anh em mình cứ muốn đầu tư robot này, thì hãy liên hệ trực tiếp qua Zalo, số điện thoại mình đã ghi ở phần mô tả, thì mình sẽ hỗ trợ tư vấn để cho anh em lựa chọn được dòng robot và loại robot nó phù hợp với lựa chọn được cái dòng robot và loại robot nó phù hợp với sản phẩm mà anh em mình cần sử dụng, để cho giảm được cái chi phí và giá thành tối ưu nhất cho anh em nha. Rồi ok, đó là xong cách mình hàng đường thẳng. Rồi tiếp tục mình sẽ hướng dẫn cho anh em tiếp về cái hàng zig dắt đi. Mình lướt qua đường tròn đi, đường tròn thì mình có video hàng đường tròn thì thấy anh em xem cũng nhiều trên YouTube, thì mình muốn xem lại thì lên đó mình có hướng dẫn đường tròn, hàng tròn zig dắt. Giờ mình sẽ hướng dẫn đường hàng zig dắt cho anh em hàng đắp cắt phôi có kích thước hở rộng nha, thì mình sẽ hàng zig dắt nó sẽ đắp. Rồi bắt đầu hàng zig dắt này, hướng dẫn nhanh cho anh em xem để mất thời gian. Rồi tạo chương trình thì vẫn giống như lúc nãy thôi, cứ tạo chương trình enter thôi, cho tên chương trình. Rồi ok, bắt đầu lưu điểm. Đó, vẫn lưu điểm bình thường. Để mình hàng hai đường, một đường thẳng, một đường zig dắt, thì anh em sẽ so sánh nó cái nào sẽ chất lượng hơn. Rồi mình vẫn lưu điểm bình thường, điểm đầu tiên. Tiếp theo gần tới điểm hàng mình sẽ lưu tiếp một điểm nữa. Đó, gần tới điểm hàng thì mình sẽ lưu điểm thứ hai. Rồi bắt đầu xuống điểm hàng, mình sẽ giới thiệu cho anh em bắt đầu xuống điểm hàng để mình hàng được dắt. Mình xem thử dắt thì biên độ mình chỉnh biên độ sẽ lớn lên cho anh em nhìn xem cho nó được hàng cho nó đẹp. Rồi ok, bắt đầu và hàng dắt này, nhấn enter để mình lưu điểm. Thì mình chỉ chọn LW như nãy mình đã nhắc, LW là hàng dắt, chọn LW nè, mình chọn well là có hàng, enter. Sau khi mình lưu điểm đầu tiên thì nó hiển thị mình lên là bạn có muốn lưu tiếp điểm 2 điểm biên độ này, 2 điểm biên độ. Nếu như muốn lưu tiếp thì mình chọn Z, anh em cứ chọn Z, nhận chọn enter, lúc này enter này, hoặc là nhấn chuột này chọn Z cũng được. Đó, hai cách. Rồi thì giờ tiếp theo mình sẽ lưu điểm biên độ. 2 điểm biên độ thì mình cứ lưu tùy thích, bên trái hoặc bên phải, 2 điểm bên trái bên phải của đường thẳng của mình thôi. Rồi xíu nữa biên độ thì mình sẽ chỉnh sau á, nên là nó không ảnh hưởng gì nhiều. Đó, điểm biên độ này, enter này. Đó, nó sẽ báo tiếp là bạn muốn chọn điểm biên độ thứ hai này, NZ tiếp. Rồi tiếp theo điểm biên độ thứ hai, rồi enter tiếp. 2 điểm biên độ nó sẽ có màu vàng. Xíu nữa mình sẽ chỉnh biên độ của đường thẳng sau. Đó, 2 điểm biên độ đều vàng. Rồi điểm kết thúc của cái đường thẳng này,
sẽ di tới điểm kết thúc của đường thẳng, kết thúc đường thẳng, enter. Thì anh em sẽ chọn vào LW luôn nha, chọn vào LW và chọn ACOS không hàng, yes. Rồi đó, nó biểu bạn có lưu điểm thêm như lúc nãy mình sẽ giờ mình kết thúc rồi thì mình sẽ chọn no. Ok, rồi dỡ điểm robot rồi, hàng xong rồi, kết thúc điểm cuối thì mình dỡ lên lưu thêm điểm nữa. Đó, đó là hoàn thiện xong cái các 3 bước của đường cách tại chương trình hàng dẫn dắt. Rồi bây giờ mình muốn chỉnh biên độ và cái tần số lắc của hàng đường hàng dẫn dắt. Thì dòng điện thì vẫn để giống vậy, chỉ có tốc độ hàng thì mà nó hàng dẫn dắt thì nó phải chậm hơn hàng đường thẳng, nên anh em nào mà chạy năng suất á, thì nên hàng đường thẳng kéo cho nhanh, còn mà không cần năng suất mà cần mua hàng chất lượng thì mình nên hàng đường dẫn dắt, nó sẽ ok hơn. Đó, rồi tần số F này, anh em nhìn thấy đâu đường hàng điểm đỏ này có F 0.5 này, này nó mặc định sẵn của nó rồi. Ở dưới này, điểm xanh cuối cùng này F 0.5 thì anh em phải chỉnh trong hai cái đó, bắt buộc phải chỉnh hai cái nha. Chỉnh một cái thì nó sẽ không hiểu và nó sẽ không đồng bộ theo được, sẽ không thay đổi được cái tần số đó. Rồi ok, giờ mình chỉnh khoảng 1.2 đi, rồi tần số F 1.2, enter. Rồi tiếp tục anh em di chuyển dưới, vẫn thay đổi tần số F 1.2 luôn. Hai cái phải đồng bộ, tùy vào mỗi hàng của anh em như thế nào thì mình chọn tần số F. Tần số F càng lớn á, thì tốc độ lắc càng chậm, càng nhỏ thì tốc độ lắc càng nhanh. Rồi ok, 1.2. Rồi đó là tần số lắc. Rồi tiếp theo là cái biên độ, hai điểm biên độ của một cái đường thẳng. Thì cái đường thẳng như thế này thì nó sẽ có 2 điểm biên độ. Anh em muốn biên độ bao nhiêu ly? Mình sẽ cho khoảng đường hàng 6 ly thì mỗi bên 3 ly đi. 3 ly. Rồi, trong 2 điểm vàng này mình chỉnh biên độ thì nó sẽ hiểu đúng chính xác luôn. 2 ly. Nên đang hiểu nãy mình di chuyển tới 2 ly á. Chuyển sang 3 ly. Rồi ok. Đó, hàng đồ dắt thì đơn giản này thôi, chỉnh có bao nhiêu thông số đó thôi. Rồi, bắt đầu mình cho hàng sẽ mình chuyển chế độ auto. Rồi, chuyển chế độ auto này, Osafo này. Để hàng anh em so sánh xem hàng dắt và hàng đường thẳng thì nó sẽ khác biệt như thế nào nha. Ok. Ok, đây định chỉ dắt nè anh em, đường hàng 6 ly, 6 ly nha, mỗi bên 3 ly, đường hàng khá cao khá đẹp đó. Đó, đường thẳng nãy lúc nãy bên hàng này, này là đường dứt dắt này, thì đắp đường hàng mình sẽ to hơn, chất lượng hơn. Muốn lớn cỡ nào thì anh em chỉnh 2 điểm biên độ thôi. Đấy. Robot Panasonic này, TA1004, tủ tay trục xoay, trọn bộ này thì bộ robot tủ này thì 250 triệu, còn hai bộ bàn xoay hai bên thì 80 triệu một bộ, cả trục xoay và bàn luôn, thì hai bên thì 160 triệu nữa. Anh em nào có nhu cầu mua robot ấy, thì cứ liên hệ qua mình, giá cả thì mình đã báo công khai, thì anh em nào mua thì cứ liên hệ. Vẫn bên mình mua thì vẫn xuất hóa đơn bình thường, hóa đơn VAT 10% anh em. Ok, cảm ơn anh em đã xem hết video nha. Anh em nào thấy video mình hữu ích thì cho mình xin một lượt like và một lượt đăng ký kênh nha. Và có ý kiến gì thì cứ comment dưới phần bình luận mình sẽ trả lời và giải đáp thắc mắc cho anh em. Ok.
Bye bye anh em, chúc anh em có một ngày làm việc thật là vui vẻ nha.